Mình xin chào mấy bạn nha. Hôm nay tiếp tục đi câu đài tự nhiên các bạn ơi. Thì mình cũng đi tìm những cái ao bỏ quang các bạn để mình săn hàng. Nói chung là câu cá săn hàng này cũng chưa biết là có đụng hàng hay không nữa. Thì hôm nay mình tiếp tục mình đi khu vực Cồn Lát các bạn, để đi ra tìm những cái ao mà người ta bỏ, mình xin vô mình câu. Thì mình cũng tới được cái ao rồi. Thì bây giờ mình cũng ra đồ cái kiểu rồi. Mình cho các bạn coi cái ao nè. Đây là cái ao chỗ mình câu nè. Ao khá là rộng luôn các bạn, mênh mông đại hải luôn. Đây là hồi xưa người ta nuôi cá, bây giờ người ta không có nuôi nữa, người ta bỏ các bạn. Không biết là lý do gì vậy thì người ta bỏ, người ta không nuôi nữa. Thì mình xin vô đây mình câu nè. Thì mình ngồi ngay cái góc bờ, cái chỗ mà có cái như cái cống ở chỗ này nè. Chỗ này cũng khó đi đó các bạn. Thì đi có cùng với ông thần cá phi nữa nè. lên hàng cho ông thần. Ok, thì mình sẽ quay cho các bạn xem những lúc mà dính cá nha. Mồi hôm nay thì mình sử dụng cái mồi câu của hồ Ngọc Phương các bạn. Mình có cho tí xíu tôm vô, guppy tôm các bạn, để mình đánh guppy. Rồi bây giờ mình sẽ ra cần nha. Khi nào có cá thì mình sẽ quay cho các bạn xem.
Yeah. Bằng cái gì kia bằng cái kinh. Rồi bây giờ kết thúc clip các bạn ơi. Nước nó đầy rồi, với lại phần là nắng bên kia dội qua đây không thấy được phao luôn bạn, chói vô mắt luôn, nó thấy luôn. Giờ không thấy phao đâu, giật đại. Rồi kết thúc clip nha bạn. Cho các bạn coi thành quả hôm nay nè. Cá mè với cá tra các bạn, mấy con cá tra còn nhiều cá mè không, mè dinh. Rồi chào mọi người nha, hẹn gặp lại mọi người ở clip sau nha.
bãi câu đây các bạn, chung với ông thần cá phi. Ông thần cá phi này giờ cá mè bắt đầu không. À, quá đẹp luôn.